Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Hôm nay mình xin chia sẻ món ăn mà gia đình mình rất là ưa thích. Đó là món pate gan với các nguyên liệu rẻ tiền, ăn kèm với những món ăn khác nhau, thơm ngon mà lại có giá trị dinh dưỡng cao. Mời bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện món này. Bây giờ thì mình hãy cùng nhau vào bếp và làm ngay nha. Mình sẽ rửa sạch với muối và một chút giấm pha loãng để loại bỏ đi mùi hôi của gan. Sau đó thì sẽ cắt những cái phần gân, chỉ máu đọng lại, rồi cắt gan ra thành miếng nhỏ như thế này. Phần sơ chế gan bạn làm kỹ nha, để khi ra thành phẩm, pate gan sẽ không bị hôi ha. Muốn làm pate gan thì bạn có thể sử dụng là gan gà hoặc là gan heo đều được ha. Hôm nay thì mình sử dụng là gan gà để làm pate. Sau đó thì mình sẽ ngâm gan với sữa tươi không đường để gan được thơm hơn. Mình ngâm khoảng 30 phút là được rồi nha các bạn. Bánh mì thì mình cũng xé nhỏ và ngâm với sữa tươi luôn. Hành tây thì mình sẽ cắt hạt luộc. Gan sau khi mà bạn ngâm xong rồi thì mình sẽ đem đi rửa sạch với nhiều lần nước và để ráo hen. Tiếp đến thì mình sẽ bắc lên một cái chảo rồi cho bơ lạc vào. Khi bơ tan ra thì mình sẽ cho tỏi và hành phi lên cho thơm. Rồi mình cho thịt vào xào luôn. Thịt thì mình mua xay sẵn như thế này. Trong này đã có khoảng 20% mỡ. Bạn nào thích mua thịt nạc dăm và mỡ về thì mình tự xay cũng được nha. Các bạn đừng dùng thịt nạc quá, pate gan của mình sẽ bị khô đó. Pate gan phải có một chút mỡ thì sẽ mềm và thơm ngon hơn. Cho gan vào, hành tây vào xào chung luôn. Rồi mình sẽ nêm vào đây là 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 3 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh tiêu. Rồi mình xào sơ lên trên lửa vừa. Lưu ý là đừng xào quá chín nha. Như vậy là được rồi hen các bạn. Sau khi mà hỗn hợp gan và thịt đã nguội bớt thì mình sẽ đem tất cả và xay nhuyễn hen. Mình sẽ cho vào cối hỗn hợp gan, gà, thịt băm và bánh mì. Đậy nắp và mình xay nhuyễn ra. Bước cuối cùng thì mình sẽ chuẩn bị cái khuôn để đem đi hấp. Bạn nào thích ăn béo hơn thì mình có thể lót một lớp mỡ gáy, lát mỏng để ở dưới, hoặc là thịt ba chỉ có nhiều mỡ một chút cũng được hen. Rồi mình sẽ cho chỗ pate đã xay vào khuôn. Lưu ý là mình không đổ quá đầy khuôn nha. Khi hấp pate sẽ nở ra nữa đó các bạn. Mình nhớ vỗ nhẹ khuôn để pate được chặt, không có bọt khí nha. Để pate đi hấp không bị vào nước thì mình sẽ dùng giấy bạc kín lại. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào nồi hấp. Thời gian hấp thì từ 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi tùy thuộc vào khuôn của bạn lớn hay nhỏ ha. Pate của mình chín rồi nè. Đợi pate của mình nguội thì mình sẽ để vào trong ngăn mát từ 4 đến 6 tiếng. Cho pate được chắc lại thì mình mới dỡ khuôn nha. Pate này mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh có thể dùng 3 đến 4 ngày. Hoặc các bạn có thể chia ra từng hộp nhỏ để ngăn đông. Mình có thể ăn được trong vòng 3 tháng đó các bạn. Chuẩn bị một ổ bánh mì nóng giòn hoặc một lát sandwich chét pate lên thì mình ăn nóng hay là nguội cũng đều rất là tuyệt. Ăn với cơm trắng thì cũng hết sảy luôn nha. Ai nghiền món bánh mì chảo thì vào bếp làm ngay với mình nha. Đảm bảo là ăn ngon hơn ngoài hàng luôn đó các bạn. Pate gan gà có mùi vị thơm ngon đặc trưng, còn rất là giàu dinh dưỡng nữa đó. Phù hợp với cả người lớn và trẻ em ha. Chúc các bạn làm thành công với món pate gan gà này. Có bất kỳ góp ý hoặc là thắc mắc gì, các bạn cứ comment ngay ở bên dưới video này ha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình xin một like để ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở kỳ tới.